Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 209, sau khi Thạch Hạo đi gặp vị Tam trưởng lão Chí Tôn Cảnh, anh ấy đã liền cùng Hỏa Linh Nhi trở về. Thời gian qua đi, không lâu sau, cảnh tượng bây giờ đã ở tại vùng đất đỏ rực như một ngọn núi lửa vừa mới phun trào. Rất nhanh, thân hình của Thạch Hạo và Hỏa Linh Nhi cũng xuất hiện ở nơi đó, đây chính là nơi mà ông nội của Thạch Hạo chọn làm nơi tu luyện. Vừa khi Thạch Hạo đi tới, Thạch Trung Thiên đã vui mừng đi ra chào đón cháu trai của mình. Nhìn Hỏa Linh Nhi bên cạnh, ông ngỡ ngàng nói: "Hạo Nhi, đứa bé này là ai, lẽ nào là..." Nghe vậy, Hỏa Linh Nhi liền chạy tới sau đó chắp quyền hành lễ trước ông nội của Thạch Hạo. Còn nam nhân kia, ở bên cạnh, hắn ta vừa gặp ông nội đã huênh hoang nói: "Gia Gia, đây là vợ con, lần này dẫn cô ấy tới là muốn ra mắt cô ấy với tổ phụ. Cô bé này rất được, chỉ cần con thích là ta không ý kiến." Nói xong, ông liền cười lớn, ở bên cạnh, Hỏa Linh Nhi ngại ngùng, thế nhưng rất nhanh nàng đã liền cùng Thạch Trung Thiên trò chuyện. Cứ thế, ba người nói chuyện cười đùa rất vui vẻ. Sau đó, cả nhà lại tổ chức ăn một nồi lẩu buffet với rất nhiều hung cầm quý hiếm. Vừa ăn, ba người vừa nói chuyện cười đùa vô cùng vui vẻ. Và tất nhiên rồi, cháu trai mình muốn thành hôn, Thạch Trung Thiên liền nói để ông chủ trì hôn sự. Đáp lại, Thạch Hạo chỉ nói mình sắp phải đi xa, không biết khi nào gặp lại, vì thế, trong thời gian đó, Thạch Hạo không muốn người mình yêu phải buồn. Nghe tới đây, Thạch Trung Thiên cũng liền đồng ý, ba người lại tiếp tục trò chuyện. Ở bên cạnh, sói con nó ăn no thì lăn quay ra ngủ kệ đời vậy thôi. Cứ thế, cảnh tượng hạnh phúc của ba người mau chóng qua đi. Không lâu sau, Thạch Hạo và Hỏa Linh Nhi đã từ biệt ra. Tiếp theo, hai người đi tới một vùng đất yên tĩnh rồi cùng nhau ngồi xuống, tựa vào vai Thạch Hạo, Hỏa Linh Nhi dặn dò anh ấy rất nhiều chuyện. Cuối cùng, như để Hỏa Linh Nhi yên lòng, Thạch Hạo thì thào vào tai nàng nói: "Nếu như ta còn sống, nhất định sẽ quay lại tìm nàng." Nghe được lời này của Thạch Hạo, Hỏa Linh Nhi mới thấy yên tâm hơn phần nào. Cứ thế, tựa đầu vào vai Thạch Hạo, hai người mặc kệ thời gian trôi. Thời gian qua đi, không lâu sau, Thạch Hạo đã dẫn Hỏa Linh Nhi trở về Hỏa Tăng Thành, nơi mà nàng bình thường vẫn sinh sống ở đó. Trong khoảnh khắc sắp phải ly biệt, vừa đi, Hỏa Linh Nhi có chút buồn bã nói: "Dâu lửa nở hoa, một năm rồi lại một năm, ta sẽ luôn ở đây chờ huynh trở lại." Nghe được lời này, lòng Thạch Hạo có chút bồi hồi, anh ấy không dám nhìn thẳng vào đôi mắt của người mình yêu nữa. Cuối cùng, sau một hồi quyến luyến, Thạch Hạo nhìn Hỏa Linh Nhi nói: "Bảo trọng, ta sẽ sớm quay trở lại." Nói xong, Thạch Hạo cất bước quay đầu rồi phóng thẳng trời cao. Thế nhưng chưa được bao xa thì đột nhiên từ phía xa Hỏa Hoàng lại từ đâu xuất hiện, sau đó đi tới, thanh âm vang lên nói: "Ngươi định cứ thế mà đi à? Tại sao ngươi không cho con bé một tia hy vọng? Ta sẽ trở về, chỉ cần ta còn sống thì nhất định sẽ trở về. Vậy tại sao giờ lại không thể ở cùng nhau, dù chỉ trong vài ngày ngắn ngủi, thậm chí chỉ cần vài canh giờ?" Nghe được lời của Hỏa Hoàng, Thạch Hạo như bừng tỉnh, anh ấy quyết định sẽ quay lại và sẽ cùng Hỏa Linh Nhi tổ chức một cái lễ thành hôn đầy hạnh phúc. Cứ thế, Thạch Hạo quay đầu, anh ấy liền chạy tới và ôm chặt Hỏa Linh Nhi đang rơm rớm những giọt lệ vào lòng trong niềm hạnh phúc. Từ phía xa, Hỏa Hoàng cũng đi tới rồi nói với con gái, mình sẽ chủ trì hôn lễ cho hai người. Nghe vậy, Hỏa Linh Nhi có chút vui mừng. Thời gian cứ thế trôi qua, ở tại nơi đây bây giờ đã tràn ngập một màu đỏ thắm, từng chiếc chuông gió rung rinh trong gió. Ở dưới gốc cây, Thạch Hạo trong chiếc áo bào đỏ thắm cùng mái tóc đen tung bay phấp phới vẫn đang lặng yên chờ người mình yêu đi tới. Và rồi, ngày anh ấy được chứng kiến người mình yêu đẹp nhất cũng tới. Khi nàng xuất hiện, Thạch Hạo như đứng hình bởi vẻ đẹp ấy. Cứ thế, anh ấy đi tới và nắm lấy tay nàng. Trước sự chứng kiến của Hỏa Hoàng, hai người cũng bắt đầu lễ thành hôn đầy hạnh phúc. Sau đó, nơi đây tràn ngập hoa hồng, khung cảnh trở nên lãng mạn và hạnh phúc vô cùng, trên môi cả hai đều nở một nụ cười mãn nguyện. Mặc cho thời gian qua đi, hai người vẫn ở bên nhau và giữ trọn khoảnh khắc đầy hạnh phúc. Thế nhưng rồi giờ khắc chia ly cũng tới, và ngày em đẹp nhất cũng là ngày anh phải xa em. Trước khi rời đi, Thạch Hạo lưu luyến nhìn Hỏa Linh Nhi đôi mắt đẫm lệ nói: "Nhất định phải bảo trọng, ta đi đây." Nói dứt lời, Thạch Hạo cũng liền phóng người rồi tiến về nơi xa trước tầm mắt của Hỏa Linh Nhi. Không lâu sau, Thạch Hạo đã đi tới nơi mà đám người thư viện Tiên Thiên đã chờ sẵn. Thấy Thạch Hạo đã tới, em gái Nguyệt Liễu liền nói cho anh ấy biết một vài điều về cấm khu. Nghe vậy, Thạch Hạo cũng gật đầu. Còn vị lão nhân kia, ông nói trong thời gian chờ đợi, hãy nghỉ ngơi một chút. Nói rồi, ông chỉ Thạch Hạo hãy ngồi vào tảng đá trước mắt. Nghe thế, Thạch Hạo cũng liền làm theo, bất ngờ, khi ngồi xuống, anh ấy rơi vào ngộ đạo và có những cảm giác thật kỳ diệu. Không lâu sau, ở tại nơi này đã xuất hiện không ít cao thủ, toàn bộ đều là những gương mặt quen thuộc với Thạch Hạo trong tiên cổ. Tới đây, vị lão nhân kia khẽ động, một vòng xoáy thông đạo dẫn tới cấm khu cũng liền hiện ra. Thấy vậy, mọi người thân hình khẽ động, sau đó, tất cả tiến vào bên trong. Đến đây thì hết tập 210 Thế giới hoàn mỹ. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập tiếp theo các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.